Những sự thật thú vị về loài sư tử châu Mỹ. Sư tử châu Mỹ là một trong những loài thuộc họ mèo lớn nhất từng sống trên hành tinh. Chúng lớn hơn 25% và mạnh hơn nhiều so với loài sư tử hiện đại. Sư tử châu Mỹ được ước tính có chiều cao từ 1,6 đến 2,5 m từ đầu mũi đến gốc đuôi và cao 1,2 m tính từ vai. Sư tử châu Mỹ cũng lưỡng hình giới tính như sư tử châu Phi, với cân nặng xấp xỉ từ 235 kg đến 523 kg ở con đực và 175 đến 365 kg ở con cái, theo một ước tính vào năm 2012. Đây là một loài sư tử đã tuyệt chủng, sống ở Bắc Mỹ trong thế canh tân Pleistocene, 340.000 năm trước đến 12.800 năm trước. Nó tồn tại khoảng gần 330.000 năm. Sư tử châu Mỹ to hơn một chút so với một con mèo răng kiếm. Loài Smilodon populator nặng từ 220 đến 400 kg. Mặt khác, sư tử châu Mỹ có thể thông minh hơn so với Smilodon. Hàng ngàn con hổ răng kiếm săn mồi đã bị bắt ở các hố nhựa đường La Brea, nhưng chỉ vài chục con sư tử châu Mỹ rơi vào cái bẫy đó. Trí thông minh có thể là một đặc điểm quan trọng đảm bảo sự tồn tại trong hệ sinh thái Pleistocene của Bắc Mỹ. Tên khoa học của sư tử châu Mỹ là Panthera leo atrox. Trong tiếng Latin có nghĩa là sư tử tàn bạo. Sư tử châu Mỹ còn được gọi là sư tử Bắc Mỹ hoặc sư tử hang châu Mỹ vì chúng có nhiều nét tương đồng về mặt di truyền với loài sư tử hang Á Âu đã tuyệt chủng. Một bản sao bộ hàm của sư tử châu Mỹ được tìm thấy nằm trong tay bức tượng của một nhà cổ sinh vật học nổi tiếng người Mỹ Joseph Leidy, đặt bên ngoài Học viện Khoa học Tự nhiên ở Philadelphia. Sư tử châu Mỹ là một loài động vật rất nhanh nhẹn, nó đã có thể đạt tốc độ 48 km/h. Chúng đã sử dụng các hang động, hẻm núi và vách đá nhô ra làm nơi trú ẩn. Tình hình là mình mới tạo trang web áo-godzilla.com có bán áo Godzilla cũng như các loại khủng long. Các bạn có thể mua áo ủng hộ mình tại đây nhé. Về môi trường sống. Đúng như tên gọi, môi trường sống của sư tử châu Mỹ được cho là đã chiếm hầu hết các vùng của châu Mỹ. Di tích hóa thạch của nó được tìm thấy ở phía tây của Bắc Mỹ và một phần của Nam Mỹ. Sư tử châu Mỹ được cho là đã phát triển mạnh trong mùa lạnh. Điều này là do hầu hết các khu vực tìm thấy hài cốt của chúng đều vào khoảng thời gian mà thời tiết trở nên lạnh giá. Người ta cho là chúng đã dựa vào các khe nứt và các cái hang để trú ẩn khi thời tiết đóng băng. Chúng cũng được cho là đã sống ở những khu vực thoáng đãng, nơi chúng có thể dễ dàng phát hiện ra con mồi của mình. Xét về chiều cao và cân nặng, chúng có thể không phải là loài chạy nhanh nhất, nhưng cũng không phải là loài chạy chậm nhất. Hành vi của sư tử châu Mỹ. Sư tử châu Mỹ được xem là loài mang tính xã hội dựa vào hành vi vì các bộ xương khác nhau thuộc các giới tính khác nhau được tìm thấy trong cùng một khu vực. Tuy nhiên, một số con sư tử châu Mỹ cũng có thể sống độc lập, sống một mình hoặc theo cặp, một con đực và một con cái. Chế độ ăn của sư tử châu Mỹ. Chế độ ăn của loài này chủ yếu là thịt. Bản chất của chúng là loài ăn thịt, giống với tất cả các loài họ mèo. Răng của chúng không thích hợp với thức ăn nào khác ngoài thịt. Chúng có những chiếc răng cửa chắc khỏe ở trước hàm. Những chiếc răng đó dùng để tách thịt ra khỏi xương. Chúng sử dụng chiếc hàm rộng chắc khỏe của mình để đâm thủng cổ họng của con mồi và với sự trợ giúp của những chiếc răng nanh sẽ giết chết nạn nhân. Người ta tin rằng con mồi chính của sư tử châu Mỹ là ngựa, hươu, lạc đà, lười đất, voi ma mút con và bò rừng. Sư tử châu Mỹ đã dùng kỹ thuật riêng của chúng để hạ gục con mồi. Đôi chân dài và khỏe giúp chúng trong quá trình truy đuổi mồi. Người ta tin rằng sư tử châu Mỹ đã cạnh tranh thức ăn với các loài động vật ăn thịt khác. Chắc hẳn đã có những cuộc giao tranh ác liệt giữa chúng hoặc những kẻ săn mồi khác. Điều này đã được kết luận sau khi phân tích thấy chúng thường xuyên bị gãy răng. Về kẻ thù tự nhiên. Không có kẻ săn mồi nào được biết đến cho sư tử châu Mỹ trưởng thành hoặc sư tử cái. Tuy nhiên, đàn con của chúng có thể bị săn bởi nhiều kẻ săn mồi bao gồm mèo răng kiếm và gấu khổng lồ. Loài sư tử tiền sử đã tuyệt chủng này có thân hình vạm vỡ với đôi chân dài và thậm chí là đôi chân trước còn mạnh mẽ và có lẽ nhanh hơn cả sư tử châu Phi. Tốc độ nhanh hơn sẽ có thể giúp bắt được con mồi nhanh hơn. Động vật ăn thịt hàng đầu kỷ băng hà này có lực cắn ước tính khoảng 8.000 Newton trên mỗi inch vuông. Lực cắn của sư tử châu Mỹ mạnh hơn gấp đôi so với sư tử hiện đại ngày nay. Dựa trên các bức tranh về những cái hang ở Pháp được tạo ra cách đây 30.000 năm cho thấy con sư tử châu Mỹ đực không có bờm, giống với loài sư tử hang, một trong những họ hàng của chúng. Thực tế là con đực lớn hơn con cái, từ đó cho thấy sư tử châu Mỹ sống trong các nhóm xã hội khác nhau. Đối với những con đực, chúng sẽ cạnh tranh với nhau để giành quyền kiểm soát đàn. Người ta thấy rằng có nhiều hộp sọ bị gãy răng có thể là kết quả của các cuộc chiến tranh giành quyền thống trị.
Tuy nhiên, số lượng con đực và con cái được tìm thấy bên cạnh những con vật săn mồi trong hố chứa nhựa đường La Brea gần như bằng nhau, cho thấy rằng chúng không giống với sư tử hiện đại, loài mà con cái thực hiện tất cả các cuộc săn mồi. Sư tử châu Mỹ săn theo cặp đực cái hoặc nhóm nhỏ. Con đực có răng nanh lớn và có mào nằm ở đường giữa, nổi rõ trên hộp sọ. Sự cạnh tranh của chúng với các loài động vật ăn thịt lớn khác như mèo răng kiếm và gấu khổng lồ khốc liệt hơn so với các loài ăn thịt lớn ngày nay. Tần suất gãy răng của hóa thạch cho thấy mô hình này. Cuộc cạnh tranh chủ yếu của sư tử châu Mỹ là từ loài sói xám, giống như linh cẩu đốm với sư tử châu Phi vậy, và gấu mặt ngắn. Những kẻ săn mồi có cùng sở thích, môi trường sống và có lẽ có cùng hoạt động ăn đêm. Trong đó là gấu mặt ngắn có thể nặng hơn sư tử châu Mỹ tới 4 lần và có thể chiếm ưu thế dễ dàng hơn khi chúng săn mồi. Chúng có thể bám theo những con sư tử đi săn và sau đó cướp thức ăn của chúng. Gấu nâu hiện đại cũng sử dụng chiến lược này ở những khu vực chúng cùng tồn tại với sói xám. Phạm vi của sư tử châu Mỹ bao gồm một phần lớn châu Mỹ, khi nó lan rộng từ Alaska và Yukon ở phía Bắc. Sư tử di chuyển đến tất cả các khu vực phía đông của lục địa phía Bắc. Các di tích hóa thạch đã được phát hiện ở miền Nam và Trung Tây của Hoa Kỳ ngày nay cũng như Mexico. Các mẫu vật được bảo quản tốt nhất đã được tìm thấy ở các hố nhựa đường La Brea ở Los Angeles, California. Ở phía Nam, sư tử châu Mỹ được cho là đã di chuyển đến tận Peru, ngay trước khi loài vật này tuyệt chủng gần 13.000 năm trước. Sự tuyệt chủng của sư tử châu Mỹ được xem là kết quả của việc thay đổi khí hậu nghiêm trọng xảy ra khi kỷ băng hà cuối cùng kết thúc. Một số lượng lớn các loài động vật có vú đã bị xóa sổ, bao gồm cả con mồi của sư tử. Điều này trùng khớp với cuộc di cư của con người đến khu vực tân thế giới. Điều kiện thời tiết thay đổi, mất con mồi, xung đột với con người và sự cạnh tranh với các loài săn mồi đỉnh cao mới xuất hiện đã dẫn đến sự suy giảm và cuối cùng là sự tuyệt chủng của sư tử châu Mỹ khi kỷ nguyên Holocene hiện đại bắt đầu. Trong tất cả các loài động vật có vú trên cạn, sư tử có lẽ là loài mất đất nhiều nhất trong lịch sử. Khi con người phát triển mạnh mẽ, sư tử châu Mỹ đã bị đuổi khỏi châu Âu, châu Mỹ và hầu hết châu Á và châu Phi, bị cô lập đến các khu bảo tồn, nơi mà những loài mèo lớn như thế này tiếp tục đối mặt với những mối đe dọa liên tục đối với sự tồn tại của nó. Trước khi còn các wild sands hình thành, nhiều loài động vật mà sư tử châu Mỹ săn đã sống dọc theo bờ hồ nước ngọt của hồ Otero. Ngày nay, chúng ta tìm thấy những dấu chân hóa thạch của chúng để lại nơi đáy hồ Otero cũ. Những nhà mô tả sinh vật học đã tìm thấy di tích của những bộ da cùng với những mảnh xương của sư tử châu Mỹ trong các hang động ở Patagonia thuộc Argentina và cho thấy da của loài vật này có màu hơi đỏ. Sư tử châu Mỹ sinh sống ở các savan và đồng cỏ giống như loài sư tử hiện đại. Có thể sư tử châu Mỹ lót ổ của chúng bằng cỏ hoặc lá cây giống như loài hổ Siberia hiện đại. Tập tính sinh sản của sư tử châu Mỹ được biết là có 102. Chúng chỉ giao phối với những con trong đàn của chúng mà không giao phối với những con ngoài đàn. Thời kỳ sinh sản của tất cả sư tử châu Mỹ là vào mùa hè khi thời tiết thuận lợi. Khoảng thời gian mà sư tử châu Mỹ cái tiếp tục sinh con sẽ phụ thuộc vào nguồn thức ăn sẵn có và thời tiết. Nếu thời tiết thuận lợi nhưng thức ăn khan hiếm thì việc sinh sản sẽ không diễn ra. Nếu nguồn thức ăn dồi dào nhưng đang là mùa đông, thời tiết lạnh giá thì việc giao phối cũng sẽ không diễn ra. Ok, video phân tích nội dung về loài sư tử châu Mỹ sẽ dừng lại tại đây. Các bạn có thích các video phân tích các loài thú cổ đại như này không? Hãy để lại ý kiến của mình bên dưới nhé. Xin chào tạm biệt.